Chào mừng các bạn đến với Gen Z Truyền. Đây là chương trình mượn những lá tarot để trò chuyện với Gen Z. Mỗi một tập thì chúng mình sẽ mời một Gen Z nổi bật về để cùng lắng nghe những cái câu chuyện xung quanh cuộc sống, tính cách, sự nghiệp, tình duyên. Mình là Đạt Hà, host và cũng là người đọc bài ngày hôm nay. Và khách mời của Gen Z Truyền ngày hôm nay đó chính là... Xin chào mọi người, mình là Tờ Linh. Mình hiện tại đang là một người hoạt động nghệ thuật vui vẻ. Năm nay mình 22 tuổi, mình không biết phải giới thiệu bản thân mình như nào nữa. Thế thôi. Rất vui vì mọi người đã đến đây để xem mình và Đạt và Gen Z Truyền và Vietcetera. Thì bây giờ mình sẽ tiến đến một phần đầu tiên, đó chính là phần khám phá những cái nét tính cách của bạn. Là bài sẽ nói gì về tính cách của Tờ Linh nào? Năng lượng vũ trụ đang chỉ bạn về hướng nào? Em lật lên nhé. Sự cô lập có thể trong quá khứ hoặc là trong thời điểm hiện tại. Đôi lúc bạn cảm thấy mình tự lập quá không? Bạn có thể là trong cái lúc nào đấy bạn muốn cô lập mình khỏi cái thế giới bên ngoài. Đã từng có như thế chưa? Damn, bộ bài này mày expose tao hết như thế. Tại sao nó expose mình như thế? Tức ghê. Mình phải suy nghĩ lại về việc này, tại sao hôm nay mình đến đây. Mọi người mà xem, mọi người biết hết tất cả các vấn đề mình gặp phải. Nhưng mà em nhớ là trong khoảng thời gian gần đây thì đúng là em bị một cái là em nhiều khi em thấy mình bị mạnh quá, kiểu bị mạnh mẽ quá. Thế nên là em thấy em không cần ai hết. Thế nên là cảm giác nó cũng rất là kiểu, nó cũng rất hay ấy. Nhưng mà em nhìn qua anh xong em cũng thấy là kiểu hình như là mình hơi cô đơn. Mình là người đang chọn như thế chứ không phải là mình bị đẩy vào trường hợp như thế. Mà nếu như mà anh biết về kiểu cung hoàng đạo các thứ thì oh shit, I'm like a lot of Aquarius. Và mình thì sẽ kiểu nó độc lập ấy, nó kiểu độc lập hơn ấy. Mình có thể cho phép bản thân mình được giúp đỡ và cho phép bản thân mình được yêu nhiều hơn ấy. Thì em cũng nhận ra vấn đề đấy rồi. Thế nên là nó đang trong quá trình dần dần mình mở lòng mình ra hơn. Nhưng mà trong thời điểm hiện tại thì em cảm giác như kiểu là em muốn tập trung vào những việc của em. Thế nên là tự cô lập mình một tí. Bởi vì em thứ nhất em không muốn mất thời gian của em, không muốn mất thời gian của người khác. Và cũng không muốn những vấn đề của mình trở thành những vấn đề của người khác. Nên là I'm good by myself. Khi nào mà mình biết cái thời điểm phù hợp để đón lấy cái sự giúp đỡ từ người khác? Em nghĩ là đến cái lúc mà em cần sự giúp đỡ thì em sẽ đi mượn thôi. Đúng là kiểu nhiều khi mình thấy ok mình mạnh, nhưng mà thỉnh thoảng sẽ thấy rất là khó chịu, kiểu mình cũng muốn được yếu đuối. Xong nhưng mà những lúc đấy thì lại kiểu bởi vì nhìn quanh ấy, xong thấy là kiểu có vẻ như mọi người đều rất quen với việc là mình mạnh mẽ rồi. Thế nên mình lại nghĩ là thôi để xem là giới hạn này của mình có thể đến được đâu ấy. Thế nên là lại push tiếp, lại kiểu kệ không sao, mạnh tiếp. Còn khi nào yếu quá thì sẽ maybe kiểu hòa lên khóc một tí, xong lúc sau quên luôn mà. Em thấy thế. Thì bạn nghĩ là làm cách nào để mà có thể tự mình trải nghiệm cái sự ở một mình đấy một cách thật hạnh phúc? Ví dụ như kiểu từ trải nghiệm của em nhé, hồi xưa em cũng không thích cảm giác ở một mình. Em luôn luôn kiểu đi ra ngoài, kiểu muốn đi chơi với người này kia, muốn có human interaction. Đến một thời điểm em nhận ra là cái này nó mất năng lượng của em quá nhiều. Xong rồi em cũng thấy là mình cũng có đủ những người bạn tốt rồi, tại sao mình cứ phải đi ra ngoài xong rồi gặp những người mới, xong rồi kiểu nhiều khi mình cũng chưa chắc là mình đã cảm thấy an toàn trong cái circle đấy chẳng hạn. Thì xong em bắt đầu về nhà xong rồi em đọc được rất là nhiều chỗ là kiểu nếu như mà bạn không thể cảm thấy ok khi mà mình thì làm sao bạn có thể kiểu cảm thấy ok khi mà bạn ra ngoài thế giới chẳng hạn, kiểu đấy. Thế thì xong em bắt đầu kiểu về nhà, xong em bắt đầu kiểu hồi trước em thấy cái việc tự nói chuyện bản thân ấy, nó kiểu ngớ ngẩn vậy, nó kiểu rất ngớ ngẩn luôn đấy. Nhưng mà xong đến cái đợt đấy em thấy là kiểu ui, hình như cái self talk ấy nó thật là một cái thứ kiểu healing luôn. Yes, how you talk to yourself. Xong rồi lúc đấy đến lúc em ở mình nhiều hơn ấy thì nó lặng im hơn, thì em mới bắt đầu là nghe thấy những suy nghĩ của em, nhìn thấy em suy nghĩ như nào, và em nhận thấy là
nhiều cái mình nói chuyện với bản thân mình chả hay gì cả. Nếu như mà mình tự coi mình là một đứa trẻ và mình đối xử với đứa trẻ đấy thì mình là một người lớn thật là tệ. Nói chuyện với bản thân là nói chuyện trong đầu hay là bật ra thành tiếng luôn? Nhiều khi nói chuyện trong đầu, nhiều khi nói chuyện ra thành tiếng luôn. Nhiều khi là kiểu Thảo Linh ơi, làm gì đấy? Tại sao mày nghĩ như thế? Không, đừng nghĩ như thế nữa. Đấy, xong rồi bảo là Thảo Linh ơi, hôm nay mày xinh lắm. Tại sao mày không nhìn vào cái việc là hôm nay mày xinh, mày nhìn vào cái vấn đề mà kia để làm gì? Mày giải quyết được nó không? Không, bây giờ mày không giải quyết được nó được thì làm gì cứ phải suy nghĩ về nó, kiểu đấy. Kiểu đấy. Vậy là những cái lời nói mình bật ra hoặc là những cái lời nói trong đầu của mình thường là giọng nói tích cực, động viên mình à? Thế có lời nói nào kiểu kéo mình xuống không? Ít lắm, mà nếu như mà có thì bây giờ thì hết. Bây giờ thì rarely, tại vì tầm khoảng 1 năm trước thì rất nhiều luôn. Nhưng mà bây giờ thì em thấy trong qua 1 năm em thấy em ở cái giai đoạn này em đã bảo mà em thấy mình rất mạnh. Hiện tại là em thấy mình rất mạnh, và nếu như mà em yếu thì em cũng thấy điều đấy rất mạnh. Thế nên là em rất mạnh. Cái sự thay đổi đấy diễn ra như thế nào mà tại sao bạn lại học được cách mà loại bỏ những cái giọng nói đấy? Có cái thời gian dịch vừa rồi khi mà cậu không làm gì, lúc đấy chỉ có 4 bức tường của bản thân mình. Nó là một cái trải nghiệm, nó gọi là như kiểu là vũ trụ lúc đấy là bắt mọi người là phải ở nhà để kiểu mày phải xem là mày là thực sự là ai đi. Thế xong lúc đấy em mới bắt đầu lên mạng đọc các thứ, xong bởi vì em cũng không biết phải làm gì nữa, xong rồi thế là tự nhiên lúc đấy nó như kiểu là ask for help ấy, xong rồi thế là kiểu có thể là bên trên nghe thấy này, các ngài kiểu gửi cho những cái post kiểu tại sao nó lại xuất hiện vào lúc này nhỉ? Mình sẽ đọc nó. Xong rồi em đọc về việc là how you talk to yourself is so important. Đấy, thì em cũng nhìn ra là kiểu bây giờ mình phải thay đổi cách mình nói chuyện với bản thân mình. Bao giờ kiểu Tờ Linh đang nói chuyện với mình xong có được người nào bắt gặp mình chưa? Em sẽ bảo là tôi đang lẩm bẩm đấy, kệ tôi. Thế thôi. Bởi vì ai cũng làm thế. Ai cũng sẽ tự nói chuyện mình thôi. Thế nên là các bạn đừng nghĩ đấy là một cái việc ngớ ngẩn hay gì cả. Vui mà, cũng te mà. Nếu như giả sử em mà gặp ai đang tự nói chuyện mình, em sẽ kiểu để cho họ như thế. Bởi vì khi mà họ đang nói chuyện với mình thì chứng tỏ là họ đang ở trong dòng suy nghĩ của họ. Thế mình không muốn tác động vào họ làm gì. Họ nghĩ thế. Khi mà bạn xem những cái clip trên mạng ấy, thì mọi người hay có những cái clip so sánh vui về cái kiểu là người hướng nội thì sẽ như thế này, người hướng ngoại thì sẽ như thế này. Theo em nghĩ thôi nhá. Cái hướng ngoại là cái persona của mình dành cho thế giới bên ngoài, còn cái hướng nội là cái persona của mình khi mình tự ở bản thân mình. Mình chăm chút hướng persona bên ngoài hay là persona bên trong, cái nào nhiều hơn thì cái đấy nó sẽ trội hơn thôi. Em nghĩ là như thế. Ví dụ hồi trước em là người hướng ngoại nhiều hơn, bởi vì đơn giản là em không thích ở một mình. Bởi vì em ở một mình em chả có gì để nói với em cả. Lúc đấy nghĩ là kiểu mình biết đủ bản thân mình rồi, mình không cần phải biết thêm về bản thân mình nữa, mình sẽ đi ra ngoài chơi. Hồi đấy là hướng ngoại hơn, cảm thấy thế. Và bây giờ bắt đầu thấy là kiểu hóa ra là mình còn nhiều thứ khác mình chưa explore về bản thân mình, thì mình đã đi ngược lại vào bên trong. Thì lúc đấy mình bắt đầu thấy là ví dụ đi làm cái bài 16 personality ấy, em là ai nè, có cái protagonist. Thì cái tính cách của cái nhóm đấy như thế nào? Là hướng nội à? Là hướng ngoại, nó là là extrovert, tức là em vẫn nhiều extrovert hơn. Nhưng mà kiểu nói chung là kiểu hồi trước là kiểu cái thanh extrovert đấy cái siêu dài luôn ấy, cho đến bây giờ là hướng nội hơn tí rồi. Thì đấy, đối với em thì cái hướng nội với hướng ngoại nó là ai cũng có hướng nội và hướng ngoại. Nhưng mà có một cái thuật ngữ nữa là ambivert. Ambivert là sao? Extrovert, introvert, và một cái là ambivert ở giữa, hướng chung. Thì hướng chung là kiểu có thể là lúc thì thế này, lúc thì thế kia, thì nó hơi ấy một chút. Nhưng mà có thể maybe là cái đây là cái thứ mà mình cần hướng tới, đúng không? Nên hòa hợp giữa cả hai yếu tố chứ không nên là nghiêng về một cái nào quá. Thế bạn thì sao? Em nghĩ là tại vì mỗi người sẽ có một cái trải nghiệm riêng từ lúc từ bé đến lớn ấy. Thế nên là họ extrovert hay là họ introvert hay là họ ambivert thì nó đều dựa trên cái quá trình đấy. Ai như thế nào thì họ là như thế, và em respect điều đấy. Thế nên là em cũng không cảm thấy là nhất thiết là tất cả mọi người đều phải extrovert hơn hay là phải introvert đi hay là phải ambivert. Em nghĩ là kiểu you do you, whatever you like, you comfortable. You like talking, you talk. You don't like talking, you don't talk. I respect that. Yeah. Thế thôi, em nghĩ là như thế. Người ta hay nói là mình như thế nào thì mình sẽ hút kiểu năng lượng như thế. Những cái người mối quan hệ xung quanh mình ấy cũng góp phần đánh giá cái tính cách của mình. Vậy thì khi mà Linh nhìn những cái mối quan hệ xung quanh mình ấy, bạn tổng hợp lại thì bạn thấy là những người bạn của mình sẽ hướng ngoại nhiều hơn hay
có hướng nội nhiều hơn? Em chơi kiểu đủ thể loại người đấy. Đủ thể loại người luôn á? Bởi vì em thấy em cũng là một người kiểu có nhiều tính cách, có nhiều mặt khi ở với nhiều người. Nhưng không nghĩa là mình nhiều mặt, chỉ coi là kiểu mình ở với người nào thì họ tỏa năng lượng gì thì mình tỏa lại một cái năng lượng xem ấy. Em thấy em là một kiểu shape shifter ấy. Em thấy khả năng thích ứng của em khá là cao. Em chơi với ai cũng được, bởi vì em cũng dễ hiểu cho người khác, với cả em không đánh giá. Thì em chơi được với rất nhiều người, thế nên là em nhìn được thấy rất nhiều sắc màu. Thì nó cũng rất tốt cho em. Đấy, em nghĩ thế. Bạn có nghĩ mình là người có khả năng thấu cảm không? Em nghĩ là có. Bản thân mình vào hoàn cảnh người khác. Em nghĩ là hồi trước là em kiểu siêu kiểu nghĩ cho người khác đến mức mà kiểu mình cứ ngại khi mà mình nhỡ đâu mình làm cái gì đấy mình ảnh hưởng đến cảm xúc người khác. Nhưng mà đấy lại là cái xấu. Tại sao? Tại vì thế là mình không quan tâm cảm xúc của mình. Thì xong đấy, sau một khoảng thời gian em lớn lên em bắt đầu là kiểu shit, mình phải quan tâm cảm xúc của mình trước. Mình phải nghĩ cho mình đầu tiên, bởi vì nghĩ cho mình đầu tiên thì mình mới nghĩ được cho người khác. Đấy, thế nên là bây giờ em vẫn có khả năng thấu hiểu. Nhưng mà em cũng có thể thấu hiểu được cho em nữa rồi. Rồi. Thế vừa rồi mình đã đi qua khá là nhiều cái nét tính cách của bạn. Rồi bây giờ mình sẽ di chuyển đến phần tiếp theo. Là một cái phần mà chắc là bạn cũng rất là tò mò đúng không? Đấy là sự nghiệp. Ok. Sự nghiệp của Tờ Linh trong năm tới sẽ như thế nào? Trong năm nay á? 2022. Trong năm nay 2022. Em cứ thích bốc bên này đấy, không biết tại sao. Nhiều lá lên. Tuyệt vời. Khi mà nhắc đến chuyện sự nghiệp mà ra là bài tiền là tôi thấy đơm hoa kết trái rồi đấy. Cái lá bài này là lá bài về sự trồng trọt, về sự đầu tư và thể hiện là những gì bạn đang làm ấy nó đã đơm hoa kết trái rồi và bạn sẽ gặt hái được nó trong thời gian tới. Nó có một chút về sự hưởng thụ nữa, giống như là những gì bạn làm ra nó sẽ nhân đôi, nhân ba, nhân theo cấp số nhân. Tôi chọn là tôi tin cái này nhá. I claim this. Thì không biết là những cái dự định trong năm nay của Tờ Linh sẽ như thế nào? Thường em không thích nói về kiểu nói trước bước không qua. Đúng, nhưng mà tại vì tại sao mình lại cứ phải giấu đi làm gì? Mình chia sẻ một tí cũng được, gọi là kiểu hén nộ. Trailer thôi. Hén nộ, trailer, demo. Thì kiểu năm nay em tại vì em thấy kiểu sau khi rap Việt ấy, nói về âm nhạc của em ấy, thì em tức là em hay đi làm nhạc cho người khác nhiều hơn, chứ em không làm nhạc cho bản thân em. Nhưng mà điều này sẽ khác vào trong năm nay, bởi vì nếu như mọi người theo dõi em thì kiểu cả năm vừa rồi như kiểu là em chỉ đi feat thôi ấy. Nhưng mà em cũng cảm thấy rất là ok, vì tất cả những bài feat đấy em đều làm ok, tự hào, proud of me. Thì đấy, năm nay thì em sẽ cố gắng tập trung vào việc ra nhạc của em, nhạc em làm cho em. Và thực ra cũng đang hơi không, nghĩ lại thì cũng không lo lắng đến mức đấy. Mọi người tiếp nhận như thế nào thì đấy là quyền mọi người mà, đúng không? Thế nên là mình chỉ cần làm tốt phần của mình thôi. Đó là mình sẽ làm tốt thật hay, làm những con MV hoành tráng. Đoán trước thôi nhá, em nghĩ là em là thể loại người sẽ gặp nhiều ý kiến trái chiều. Thế nên là, nhưng mà em cũng biết trước điều đấy rồi thì em chấp nhận là nhưng mà miễn là mình vẫn làm đúng theo cái gì mà mình nghĩ là mình nên làm là được. Bạn có lường trước được cái rủi ro khi mà bạn bước chân vào cái thế giới này và bạn sẽ gặp rất là nhiều cái ý kiến trái chiều? Em không lường trước được, tại vì hồi cấp 2, cấp 3 em đã là một người như này rồi ấy. Nhưng mà kiểu ở trong cái môi trường học của em ấy thì em lại thấy không có ai có vấn đề gì với việc đấy của em cả. Hoặc là nếu họ có thì họ cũng không nói. Nhưng mà kiểu thế nên là em cảm thấy rất là kiểu, em nghĩ là kiểu, chắc là kiểu thế giới ngoài kia cũng như kiểu là trường lớp mình, bởi vì kiểu em thấy ở mọi người không có vấn đề gì với việc em như thế ấy. Mà mọi người cũng còn kiểu nhiều người xung quanh còn cảm thấy thích điều đấy, mọi người kiểu thích cách em vận hành. Xong đến lúc em bắt đầu nổi tiếng thì em thấy kiểu thế á, mình làm sai á, nhưng mà mình sai ở đâu nhỉ? Tại sao mọi người lại bảo là mình sai? Ra mình bắt đầu kiểu muốn đấy, mình chỉ đang làm mọi thứ như kiểu mình nghĩ là mình vẫn hay làm, mình nghĩ là mình làm tốt mà, mọi người bảo mình làm sai. Xong rồi em bắt đầu nhận ra là hóa ra nó là như thế. Em không được chuẩn bị trước cho những cái đấy thôi.
Nhưng đến bây giờ bắt đầu thấy là kiểu ok, mình nhìn nhận được cái đấy rồi thì mình chấp nhận cho nó xảy ra, bởi vì mỗi người đều có một thế giới riêng, thì chắc gì thế giới của mình đã là thế giới của họ, nên là let them live their life. I live mine. I love yours. Khi mà lần đầu tiên bạn đối diện một cái gọi là tạm gọi là scandal đi, mình không thể lường trước được những cái suy nghĩ của người khác nghĩ về mình. Nhưng mà khi mà lần đầu tiên bạn đối diện với cái scandal đấy, đối diện với cái kiểu là bị rất nhiều anti fan nói những cái lời không hay về mình, thì bạn trải qua chuyện đấy và bạn vượt qua nó như thế nào? Lúc đầu em cũng nghĩ là em không bị ảnh hưởng bởi những lời đấy đâu, nhưng mà thực ra nó vẫn ở đâu đấy trong đầu mình. Nhất là có những cái đợt gần đây thì em kiểu lên tivi, chả biết lúc đấy em thề là em kiểu không biết là chữ gì đang tuôn ra khỏi mồm em luôn ấy. Lúc em xem lại xem nghĩ chết rồi, thôi được rồi. Nhưng mà em biết trước là mọi người sẽ phản ứng rồi. Nhưng mà đấy, xong từ những vụ đấy em nhận ra là kiểu họ cũng chỉ ghé đến trong khoảng 1-2 ngày thôi. Và những gì họ nói thì mình không tin là được. Bởi vì họ chửi kinh lắm. Mẹ em vào comment là kiểu không sao đâu con ơi, mẹ kiểu thế này thế kia. Bọn nó vào chửi luôn cả mẹ em. Lúc đấy là kiểu cũng kiểu nhưng mà xong nghĩ là kiểu tôi xin được gửi những tình yêu và ánh sáng đến tất cả những người như vậy. Họ là những người cần những cái đấy. Em nghĩ là em vượt qua mọi thứ rất là nhanh. Em cũng chỉ thấy là kiểu lúc đấy kiểu hồi trước thì sẽ kiểu bộp cháp lại. Bởi vì không quan tâm mà. Nhưng mà đến bây giờ bắt đầu thấy là kiểu mình không muốn thí thời gian những cái đấy. Đối với những cái người mà tất nhiên là mình sẽ move on rất là nhanh, nhưng mà có những người đọc xong bị sang chấn đấy, gọi là sống một cuộc sống rất là ẩn dật đi trước kia, nhưng mà tự dưng họ bị dính vào một cái vụ gì đấy, và một ngày đẹp trời, không đẹp trời lắm, một ngày nào đấy tất cả mọi người để đổ xô vào tấn công họ, nói những cái lời cay nghiệt với họ, thì theo bạn nghĩ thì cái điều đầu tiên họ cần làm là gì? Tắt điện thoại à? Không đọc hết? Em nghĩ là đúng là nên tắt hết điện thoại đi. Có lẽ lúc đấy nó là một cái tín hiệu của việc là đừng nhìn những gì người khác nói về mình nữa. Tắt điện thoại đi và đi làm những điều mình thích. Đi nhảy, đi nhìn vào gương, nhìn xem là mình có những điều gì để yêu. Và nếu như có một câu nói nào đấy mà ai nói mà làm cho bạn nghĩ về điều đấy mãi, thì hãy phân tích câu nói đấy ra. Tại sao bạn không thích câu nói đấy, không thích ở chỗ nào, cái tính từ mà họ gán lên bạn có thực sự như thế không? You are beautiful the way you are, never forget that. Có một cái câu nói nào mà vẫn dính vào đầu của bạn tới thời điểm bây giờ không? Và bạn đã phân tích nó, bạn thấy nó chả đúng gì hết? Không à? Xóa hết sạch. Quên hết. Chứ cho nó nhẹ đầu, để chỗ này nó chứa những cái kỷ niệm đẹp không? Mình lại còn giữ mấy cái kỷ niệm xấu để làm gì, mấy cái comment vớ va vớ vẩn. Bạn nghĩ là những cái thành quả sự nghiệp của mình đến với mình ấy là do nó nằm trong cái sự kiểm soát của mình, hay là nó đến một cách rất tự nhiên? Tức là bạn đã có một cái lộ trình cho cái việc đấy rồi. Em nghĩ là mình cứ làm mọi thứ từ tâm mình thì mọi thứ nó lại đến tự nhiên. Mọi thứ nó đến tự nhiên và nó đến một cách kiểu xứng đáng ấy. Em thấy đấy. Còn mình, thực ra mình vẫn đương nhiên mình phải có plan hay là mình sẽ muốn làm gì, nhưng mà mình không nhất thiết phải theo cái đấy. Tức là mình muốn ghi ra những mong muốn của mình và mình sẽ sắp xếp theo là ok, mình sẽ muốn làm cái nào đầu tiên, mình sẽ muốn achieve cái nào đầu tiên. Thì đấy là cách em làm thôi. Xong rồi em nghĩ là ok, mình làm cái đấy đầu tiên thì mình sẽ dồn hết 100% công sức, tình yêu, xương máu của mình vào đấy. Thế thôi. Thế là xong rồi mình sẽ đợi xem là họ sẽ đánh giá cái đấy như thế nào. Nhưng mà em nghĩ là kiểu mình mà làm mọi thứ bằng tình yêu ấy thì thành quả nó sẽ xứng đáng. Em tin là như thế. Nhưng mà có bao giờ bạn gặp một cái trường hợp nào mà mình để tình yêu của mình vào đó rồi, để tâm huyết vào nó rồi, và mình cũng mong đợi đâu đó thì mình cũng mong đợi là được đón nhận như cái cách mà mình muốn, nhưng mà nó lại không như thế thì sao? Ví dụ như cái bài em diễn Rap Việt mùa 2 vừa rồi ấy, em cũng rất tâm huyết cho nó, nhưng mà khi lên sân khấu mọi thứ nó không diễn ra đúng như thế. Xong em cũng nghĩ là kiểu
rõ ràng là mình đã bỏ thật là nhiều công sức vào đây. Rất buồn vì mọi người không được xem cái kiểu best performance ever ấy. Em chỉ muốn đưa ra một cái performance tuyệt nhất. Thì em cũng nghĩ là thì có lẽ là mình sai ở đâu đấy. Mình sai ở đâu đấy. Thì xong bắt đầu em về em suy nghĩ là hình như là mình đã bị kỳ vọng nhiều. Không phải là kỳ vọng nhiều quá, mà là mình bị nghiêm túc quá trong cái việc là mình muốn cái này nó trở thành một cái performance thật là hay. Mình quên mất là mình phải chơi đùa với nó, mình phải take it easy, hiểu không? Đấy, thế xong em cũng nhận ra là kiểu hóa ra nó là như thế. Thì ví dụ như là nếu như mà những cái trường hợp đấy thì mình sẽ có những bài học để mình rút kinh nghiệm, thì nó cũng là một sự gì đấy xứng đáng không? Nó thật là xứng đáng không? Thật là xứng đáng và nó sẽ xảy ra, thật là tuyệt vời vì nó đã xảy ra. Bởi vì bây giờ em đã biết cách để làm sao mà mình vẫn yêu nó, nhưng mà mình than lắm. Mình kiểu cái lá bài đầu tiên là bài sự cô lập ấy. Nhưng mà nhiều lúc mình kiểu bị rơi vào một cái tình thế gọi là hơi hỗn loạn một xíu, thì mình sẽ có một hoặc hai người nào đấy mình sẽ luôn luôn tìm đến để tâm sự hoặc là trải lòng không? Thì cái lúc mà bạn xảy ra cái sự cố vừa qua thì bạn cũng tìm đến họ lúc đấy họ ở cạnh em thật. Gia đình à hay là trợ lý của em, quản lý của em, những người tuyệt vời. I love you bóng. Sau khi em diễn xong nhá, em biết là em làm không tốt, đi xuống em khóc. Xong rồi đấy là lần đầu tiên em nhìn thấy kiểu bóng rất là kiểu lo lắng, nhưng bóng cũng không biết làm gì. Xong em thấy kiểu thật là xong một lúc sau em khóc, xong rồi em bắt đầu thấy là không có gì mà khóc nữa, đi vào đấy. Thì xong mọi thứ lại đấy, em có một bạn bóng đấy tuyệt vời lắm. Bạn ấy đã ở đấy. Mình cũng thấy mình may mắn khi mà gặp những cái mối quan hệ rất là lành mạnh, chất lượng ấy. Thì bạn nghĩ làm thế nào để mà mình tìm được một mối quan hệ như thế? Hay là kiểu do số mình cũng may mắn? Thật đấy, em cũng thấy là như thế thật. Em thấy em kiểu siêu may đấy. Em bạn bè của em kiểu siêu tuyệt luôn đấy. Bạn bè em siêu tuyệt, kiểu tất cả mối quan hệ của em đều siêu tuyệt. Gia đình em cũng rất là tuyệt. Em cái trộm vía cũng may. Tại vì chắc mình cũng là người tốt đi, mình sống tốt mà. Sự đầu tư, bạn nghĩ là mình sẽ theo đuổi cái sự nghiệp hiện tại của mình lâu dài đúng không? Cho đến khi nào em chán. Nói trước tương lai làm gì. Thế thì mình lần lại quá khứ một chút xíu được không? Được ạ. Ngày trước bạn từng chia sẻ với báo chí là bạn từng học đại học y dược. Dạ vâng. Và sau đấy lại còn chuyển sang đại học BUV nữa đúng không? Trường quốc tế Anh ngữ. Vâng. 2 lần. Tại vì sau khi mình bỏ đại học y dược để theo đuổi đam mê hát, sau đó mình lại tiếp tục quay lại nữa và lại bỏ lần 2. Thì kiểu nói chung hồi lớp 12 khi mà kiểu tất cả các bạn xung quanh em ấy, bọn nó đều học sát, bọn nó thi TOEFL, TOEIC, IELTS các thứ để đi Mỹ, để đi nghề kia. Em kiểu tại sao bọn nó biết bọn nó đang làm gì nhỉ? Tại sao bọn nó biết là bọn nó muốn điều gì? Bọn nó apply trường nào? Bọn nó sẽ học cái ngành gì? Tại sao bọn nó biết hết rồi mà mình không biết gì cả, mình không biết mình muốn gì? Xong em cũng kiểu em đã từng kiểu thi cả sát, thi cả IELTS, thi tất cả đấy cũng chỉ để apply đi du học mà. Em lúc đấy em bắt đầu thấy là kiểu mình đang làm cái gì nhỉ? Hình như mình đang chạy theo số đông hay sao? Xong rồi em thấy là kiểu em đã lost already rồi nhá. Sao em chỉ nghĩ là kiểu hay là bây giờ mình chỉ đi thi để chứng tỏ cho mọi người biết là mình giỏi thôi. Thế thì mình thi y. Tại sao em làm được? Xong lúc đấy thấy thôi được rồi, chắc là không thích đâu. Thế xong em cũng nghỉ. Xong cái đợt năm nhất đấy là em cũng toàn bỏ học để đi. Hồi đấy là em mới lớn, xong rồi thấy không muốn dựa vào tiền ba mẹ nữa, bắt đầu hustle, đi make up xong rồi đi dạy nhảy xong đi dựng bài văn nghệ cho các em cấp 3 ấy. Kiểu đi thi văn nghệ ở trường ấy, kiểu ấy. Em kiểu bắt đầu là đi tìm xem mình thích gì. Thì xong rồi trong cái đợt mà em cứ cúp học xong em đi làm những thứ việc đấy. Và thì em cũng gặp được một số người làm nhạc. Thì xong cơ duyên thế nào lại đưa mình vào phòng thu. Rồi xong gặp mấy anh em viết nhạc hay quá, mình cũng muốn đú theo. Xong rồi viết nhạc đấy, xong nó cứ ăn dần vào.
Đến lúc đi thi đấy xong rồi đấy. Rồi sao lại quyết định quay về? Cái quyết định BUV thì là kiểu trong cái khoảng thời gian em đã học 1 năm nhá. Trong năm đấy em đã cúp rất nhiều rồi. Năm thứ hai thì em xin bảo lưu. Thì năm đấy em muốn đầu tư làm nhiều thứ em muốn làm hơn đấy, vẫn đi make up, vẫn đi dạy nhảy và vẫn đi kiểu thu nhạc các thứ. Xong đến một đoạn mà em bắt đầu thấy là kiểu hình như là kiểu mình chắc là chưa đủ giỏi, hoặc là kiểu thế giới này để đến với cái thế giới mà mình muốn đến thì còn phải đi thật là lâu nữa. Xong em bắt đầu kiểu nhiều khi mình cũng nản. Thế là xong em nghĩ là kiểu hay là bây giờ mình chọn một cái safe choice gì đấy, thì em mới apply vào BUV. Thì đấy, thì lúc đấy nghĩ là như thế, nhưng mà xong như nào Rap Việt diễn ra, xong em thấy kiểu Không thể từ bỏ cơ hội này được, đúng không? Xong đến cái hôm mà em đi học ở BUV thì mọi thứ nó bị ngợp quá. Vì sao? Vì kiểu tất cả mọi người biết em. Khoan, đấy là lý do chính mà bạn muốn tiếp tục con đường ca hát? Tại vì em thấy là kiểu nói chung là em ở đấy và em cảm nhận được cái năng lượng nó không phải là thế giới của mình. Thế nên là em thôi. Mặc dù lúc đấy cũng, tức là lúc đấy em cũng biết là thế nào chắc là mình cũng sẽ thôi rồi, nhưng mà em vẫn muốn đi thử xem là giả sử nếu như mà cái năng lượng ở đấy nó đúng thì mình vẫn có thể đi học được ấy, kiểu đấy. Bởi vì đi học thì cũng ok la. Mình cũng là một người thích học. Rồi, vừa rồi thì mình đã nhìn qua cái cách mà bạn nhìn nhận cái sự nghiệp của bạn rồi. Và đây là một lá bài khá là may mắn. Đúng kiểu sự nghiệp tiền tài luôn này. Rồi, bây giờ mình sẽ chuyển đến phần tiếp theo. Được. Cũng là một cái phần mà tò mò, bạn tò mò? Em cũng tò mò. Bây giờ mình sẽ bóc thử một lá để xem là lá bài này gợi ý và có cái thông điệp gì để mình có thể lắng nghe không nhá? Yes. Rồi, chuyện tình duyên của Tờ Linh trong thời gian tới. Rồi. Một lá bài của sự khám phá. Lá bài này thì không phải là một cái chỉ dẫn nó quá là cụ thể xác đáng. Ví dụ như là kiểu một cái... Phải bốc thêm không? Thôi, Can I have more clarity regarding this card? Thank you. Hay quá. Khoan, này từ từ nhá. Cái lá đầu tiên ấy thì nói với bạn là bạn vẫn chỉ đang trên cái con đường tìm kiếm nó thôi. Nhưng mà sau khi bạn thực sự mong muốn một cái gì đấy ấy, bạn bốc ra một lá The Lovers. Có nghĩa là nếu mà bạn thực sự mưu cầu nó, mong cầu nó thì nó sẽ đến trong thời gian tới. Đúng. Bạn có tin vào cái gọi là khi mà mình thực sự muốn một cái gì đấy thì nó sẽ đến không? Có. Đúng. Nhưng mà em nói thật là kiểu đấy, em đã bảo là kiểu em đang rất ok với việc của mình ấy. Thế nên là em không chắc là em muốn nó ấy. Kiểu mình nhiều khi mình cũng thấy kiểu bây giờ có một người để dựa vào thì cũng thật là vui nhỉ. Xong em nghĩ là kiểu chưa chắc đâu. Thế là kiểu mình, tại vì em cũng thấy là mình cũng chưa thực sự mãnh liệt muốn điều đấy. Theo bạn nghĩ thì chuyện tình cảm là cái chuyện mà bạn có ở thời điểm hiện tại là có cũng được, không có cũng không sao? Em thấy thế. Đúng. Bạn tìm kiếm gì ở một mối quan hệ? Thấu hiểu. Đầu tiên chắc là ai yêu mình cũng phải rất là kiên nhẫn. Tại sao? Tại vì mình cũng cứng đầu. Em cứng đầu, em cũng là một đứa kiểu khi yêu vào nhiều khi á, đến một cái đoạn mà bị mất người ấy, là kiểu bị kiểu sẽ đến một cái đoạn mà mình sẽ có những cái tự ti nhất định ở trong tình yêu, thì lúc đấy là em thường là một người sẽ muốn xử lý những cái đấy luôn. Thế nên là nhiều khi là em sẽ em trong khoảng thời gian rồi em reflect lại cách em yêu ấy, thì em thấy em nhận ra là cũng tức là bình thường em là một người kiểu khá là độc lập, nhưng mà đến lúc yêu vào em cũng yêu bị điên luôn ấy. Mà kiểu thấy là kiểu mình cũng không phải là một người, mình cũng hơi toxic đi, không toxic đến mức độ đấy, nhưng mà tức là kiểu có những cái cách mình làm thì nó cũng không phải là một cách hay ấy, mà không phải nó lành mạnh ấy. Ví dụ như kiểu đến một cái đoạn mà em bắt đầu đấy tự ti về một số vấn đề ấy, thì nhiều khi em lại không nói thẳng ra là em tự ti, mà em sẽ kind of manipulate, là kiểu thao túng
làm sao để họ hiểu là em đang cảm thấy như thế, nhưng mà không phải là em tự ti. Khó nói quá nhỉ. Chị kiểu tự ti về cái gì nhỉ? Tự ti về nhiều thứ, tự ti về khả năng của mình trong công việc của mình chẳng hạn, hoặc là tự ti về ngoại hình, tự ti về khả năng mình có thể chăm sóc cho người ta. Tự ti về cái đấy, hoặc có thể nhiều khi mình cũng tủi thân vì con trai thì cũng nhiều khi hơi hâm rồi họ cũng kiểu không quan tâm đến mình. Mà mình đã là một người là kiểu tỏa ra một cái năng lượng là tao mạnh, tao không cần mày. Thế nên là mình lại càng lúc đấy mình lại càng kiểu tao không nói ra là tao sẽ cần mày đâu, tao không muốn làm, tao không muốn nói như thế. Tao không muốn mày biết là tao cần mày, nhưng mà tao muốn mày biết là tao cần mày, nhưng tao không muốn nói cho mày biết, bởi vì tao là một người tức là họ phải kiên nhẫn này, và thậm chí là tinh tế, đúng không, để nhận ra những cái đấy. Có vẻ như thế, nhưng mà mình cũng không muốn yêu cầu quá nhiều từ một ai đấy. Em thấy thế. Bạn không biết. Nhiều người hay nói đến cái gu, tức là cái kiểu một người mà mình sẽ thích. Gu về tính cách này, hoặc là gu về ngoại hình này. Sau khi trải qua một số mối quan hệ thì bạn thấy là bạn có gu không, hay là cái bạn vẫn quan trọng chuyện cảm xúc thôi? Em nghĩ em có gu đấy. Sẽ phải là một người cũng phải làm về vấn đề nghệ thuật mà họ giỏi. Em thích những người giỏi. Bạn thích những người giỏi. Thế thì mình có phải là một cái người mà cũng phải cố gắng để hoàn thiện bản thân hơn, để có thể trở nên tốt hơn trong một mối quan hệ không? Hồi trước thì em thấy điều đấy đúng. Và em bị tin vào nó quá đến cái mức mà mình cảm giác kiểu nếu như mình cảm giác như kiểu lúc nào mình cũng muốn tốt ấy. Lúc nào mình cũng muốn là kiểu the perfect one. Lúc nào mình cũng muốn kiểu làm những điều đúng, bởi vì em muốn tốt lên mỗi ngày mà. Mình kiểu can't wait to be better ấy. Thế nên là kiểu mình bị mất kiên nhẫn với chính mình, và mình mất kiên nhẫn với đối phương. Thế là mình cứ bắt mình phải tốt lên, rồi mình cũng theo đấy mình cũng phải cứ bắt họ phải tốt lên. Nhưng mà thực ra là mình cần phải kiên nhẫn với điều đấy. So caught up in doing the right thing đến mức mà lost mất là không biết the right thing to do là gì. You know? Thế nên là em nghĩ là the right thing to do chỉ là nếu như mình nhìn đến một cái gì đấy mà mình không thích, chấp nhận và yêu thương nó đã, chứ đừng bắt nó phải thay đổi luôn. Em nghĩ thế. Chưa chắc nó đã là một cái xấu, mình chỉ nghĩ là nó xấu thôi. Mà em nghĩ là cái gì nó cũng có hai mặt. Mình thấy nó xấu thì nó mới xấu, mình thấy nó tốt thì nó sẽ tốt. Giống như kiểu có một ai đấy kiểu ngây thơ chẳng hạn, ngây thơ và vô tư ấy, thì mình nếu như mình nhìn thấy nó là điều tốt thì mình sẽ thấy là ồ, người này kiểu ngây thơ vô tư, đáng yêu, dễ thương ghê. Nhưng mà người khác nhiều khi nhìn vào mặt xấu thì nó bảo là con này vô duyên, kiểu đấy. Đấy, vì vô tư quá mà. Đấy. Thì đấy, nó là do cách mình nhìn nhận thôi. Phải kiên nhẫn. Trong tình yêu em nghĩ phải kiên nhẫn, rất là kiên nhẫn. Rất là kiên nhẫn và phải rất là kiểu bao dung, rất là thành thật với cảm xúc của mình. Thành thật với nhiều vấn đề lắm, yêu mà. Nhưng mà thế nó mới gọi là tình yêu. Đấy. Yêu là phải mù quáng nữa, đúng không? Cũng không đến mức phải mù quáng. Yêu phải ý thức được là mình đang làm gì. Mình đang yêu một cách có ý thức. Yêu một cách có ý thức. Hồi cấp 3 thì mất người được, bây giờ không mất người được nữa. Tức là hồi cấp 3 từng đã kiểu mụ mị, dại khờ, đúng không? Rất là nhiều. Không đến mức mụ mị dại khờ, nhưng mà hồi đấy cảm giác là mọi thứ nó kiểu nó kiểu tớ thích cậu, xong rồi kiểu muốn làm tất cả mọi thứ với người đấy, xong cứ nghĩ là sau này tớ sẽ cưới cậu các thứ. Nó kiểu đấy, nó là cái kiểu đấy. Lớn dần thì có nhiều vấn đề hơn. Đương nhiên là phải giữ cái ngọn lửa đấy. Nhưng mà mình ý thức hơn về những cái suy nghĩ của mình, bởi vì khi mình yêu một người thì những vấn đề của mình trở thành những vấn đề của họ, và những vấn đề của họ cũng là những vấn đề của mình. Thế nên là mình rất cần phải ý thức để làm sao dung hòa và không bị ảnh hưởng người ta quá. Và cũng không để họ ảnh hưởng mình quá. Trong tình yêu thì bạn có đề cao cái việc là một người chủ động hay một người bị động không? Cũng khó nói thật. Cũng khó nói lắm, tùy ấy. Miễn là mình cảm thấy ok, miễn là họ cảm thấy ok, thế thôi. Miễn là mình trao đổi. Em nghĩ là trong một quan hệ, communication is the key. You have to communicate. The key. Okay. To a successful relationship, communication. Lúc nãy bạn còn nói là tình đầu, đúng không? Là bạn nghĩ đến cái việc là thậm chí cưới nhau. Có mà. Có giây phút đấy mà.
Có nghĩ đến việc cưới nhau, thậm chí là có sinh con luôn. Có. Nghĩ là kiểu ôi sau cái người này là kiểu không có ai có thể yêu tôi bằng cái người này nữa ấy. Đấy, hồi đấy là kiểu như thế luôn. Lấy cảm xúc rất là ngây thơ và trong sáng. Nhưng mà sau này mình gặp một người như thế, xong rồi mình lại cảm thấy là ngày xưa xả hơi à? Hay sao? Cũng chả dở hơi, em thấy những cái cảm xúc đấy nó thật là hay luôn ấy. Và đến bây giờ ví dụ mà tức là kiểu em cũng không đến mức tức là em cũng vẫn giữ mối quan hệ với cả cái bạn đấy, sau kiểu giả sử và kiểu có nói chuyện lại chắc cũng vẫn vui ấy. Xong rồi nhìn lại những cái đấy thì sẽ thấy là kiểu ôi hài vãi. Ok, cute đáng yêu. Chứng tỏ lúc đấy là chúng tôi cũng đã rất là kiểu thích nhau thật. Kiểu thực sự thật. đúng rồi, rất real thing. Thời điểm đó cảm xúc đó là có thật và nó rất là đáng trân trọng. Vậy là bạn sẽ không bao giờ có một cái ý nghĩ về cái việc là gặp sai người, đúng không? Tất cả những người mình gặp đều là người đúng. Đúng. Việc nói chuyện với nhau là chìa khóa cho rất nhiều thứ trong mối quan hệ. Mà nói chuyện một cách kiểu thẳng thắn ấy. Thẳng thắn và chân thành. Làm thế nào để không mất lòng? Tức là có một cái vấn đề như thế này nhưng bạn cảm thấy là nên phải nói chuyện với nhau, mặc dù người kia cảm thấy là không thực sự cần phải nói cái đấy. Theo kinh nghiệm của em thì có thể là khi có một cái sự việc nào đấy xảy ra và mình cảm thấy là mình có một cái ý kiến gì đấy, thì ngay cái giây phút nó xảy ra ấy, không phải là một thời điểm hợp lý để nói luôn, để confront luôn, mà hãy cứ dành thêm tầm khoảng 2 đến 3 ngày suy nghĩ vấn đề đấy, xem lại là cảm xúc đấy nó bắt nguồn từ việc gì. Bởi vì tất cả cảm xúc nó đều đến từ việc mình muốn yêu mình. Thế nên là mình phải xem lại là nó bắt nguồn từ đâu và làm thế nào mình có thể vượt qua được cái cảm xúc đấy. Mình đồng thời mình cũng vẫn yêu mình, nhưng mà mình cũng phải truyền tải được như nào với người ta. Phải rất là thành thật với cảm xúc của mình, kiểu vậy. Không được chối bỏ nó. Vừa rồi thì mình đã đi qua 3 cái phần lớn, 3 cái cột mốc trong giai đoạn của bạn. Tính cách của bạn xây dựng từ đâu này, rồi sự nghiệp của bạn như thế nào, và cái cách mà bạn nhìn nhận các mối quan hệ trong chuyện yêu đương. Có một câu hỏi gì mà bạn muốn hỏi sắp tới không? Đây là bonus thêm. Năng lượng trong tháng tới của em sẽ là gì thôi. Được không? Thế thì lần này mình sẽ để bạn thảo nhé. Được. Là 7 lần nhé. Năng lượng trong tháng tới của Tờ Linh. Năng lượng trong tháng tới của Tờ Linh sẽ như thế nào? Rất nhiều sức mạnh nha. Cầm cương được những cái thứ gọi là bão tố nhất thì vẫn có thể kiểm soát được nó. Khỏe. Strength, sức khỏe. Rất là vâng. Một cái lá bài không thể rõ ràng hơn được nữa. Okay. Rồi, chúc cho những cái dự định sắp tới của bạn trong tháng tới, trong năm tới sẽ đúng như những gì Tờ Linh mong đợi. Yes. Vừa rồi cũng là những cái giây phút cuối cùng của cặp Gen Z truyền ngày hôm nay, và mình cảm thấy là cuộc nói chuyện này khai mở rất nhiều thứ. Nếu mà có một cái tính từ để nói về buổi nói chuyện hôm nay thì hoặc một từ thôi. Trước khi đi đến cái tính từ đấy thì em giải thích về nó. Em phải cảm ơn vì kiểu hôm nay có cơ hội để ngồi đây, bởi vì đấy trong một khoảng thời gian vừa rồi em rất là cô độc. Nhưng mà đấy thì xong hôm nay kiểu có một cái sự tương tác thì em cũng rất là vui. Thì cái buổi hôm nay em thấy vui. Cảm ơn bạn đã có mặt trong buổi hôm nay, và nếu mà gửi đi một cái thông điệp nào đấy cho những cái người đang xem tập Gen Z hôm nay thì Tờ Linh muốn gửi thông điệp gì? Tờ Linh muốn gửi thông điệp là tôi yêu bạn. Bạn hãy cứ là bạn. Làm gì mình thích là được. Cứ làm này, you do you. I love everyone. Xin cảm ơn chương trình, xin cảm ơn Vietcetera, xin cảm ơn Gen Z truyền, xin cảm ơn Đạt. Bye bye mọi người. Bye bye mọi người. Cảm ơn mọi người đã đến với Gen Z truyền ngày hôm nay. Các bạn có thể theo dõi Gen Z truyền trên YouTube, Spotify, Apple Music và đón chờ những thông tin thú vị tại fanpage cũng như Instagram của Vietcetera nhé.